Mỗi lần bước lên cân là tim lại đập thình thịch như vừa được crush đầy ý. Nín thở liếc xuống chân bỗng nhiên bần thần, hôm nay mình được cấu tạo nên bởi thể khí. Chỉ cần không khí cho dù chỉ một tí, chúc mừng bạn đã tăng cân tận 10 kg. Tự nhiều rồi chỉ uống nước cho đến khi có được thân hình bản thân thật vừa ý.